Ngươi đã bị nội kình của ta đả thương, mau về nhà tĩnh dưỡng nghỉ ngơi đi nếu không tính mạng khó giữ. Nói rồi Cầu Thiên Nhẫn quay người bỏ đi, nhưng đoạn hậu ông ta lúc này là Hoàng Dược Sư và Giang Nam Lục Quái. Thấy kẻ đến đông đảo quá chừng, Cầu Thiên Nhẫn vội vã núp sau Âu Dương Phong. Thật không ngờ Đông Tà cũng tới để góp vui. Võ công của Cầu Thiên Nhẫn sao lại kém cỏi khác hẳn lời đồn, là lão nhường tiểu bối thật ư? Cầu Thiên Nhẫn đúng là rất giỏi, lão ta đến lúc này còn lừa được Âu Dương Phong tưởng mình nhường nhịn con nít. Trong lúc Âu Dương Phong đang nghĩ về bản lĩnh của Cầu Thiên Nhẫn thì chợt ánh mắt của ông ta nhìn thấy một thứ. Thứ đó là cái túi được thêu hoa văn cùng con lạc đà rất đẹp. Nó nằm vắt vẻo trên thắt lưng của Hoàng Dược Sư và chính là thứ mà điệt nhi của ông ta Âu Dương Khắc luôn mang bên mình. Thấy vật nhớ người Tây Độc liền lên tiếng chất vấn Đông Tà về cái khăn tay mẹ may cho em này. Thì ra chiếc khăn này là trong lúc loanh quanh ở quán rượu nát Hoàng Dược Sư thấy của rơi đã tạm thời dùng hộ. Hoàng Dược Sư khi bị Tây Độc hỏi về Âu Dương Khắc thì thùng thẳng nói lời lấp lửng. Người biết về điệt nhi của ông là một tiểu tử. Tên tiểu tử này có học qua võ công của Toàn Chân Giáo, cũng có học qua một chút võ công của Đảo Đào Hoa, hắn cũng có quen biết với ngươi hãy đi mà tìm hắn nói chuyện. Hoàng Dược Sư vốn muốn ám chỉ Dương Khang, nhưng nào ngờ Âu Dương Phong lại liên tưởng ra Quách Tĩnh nên lửa nộ lại bùng lên trong huyết quản. Thiên Nhẫn, huynh hãy lo phần giết 8 tên này, còn tôi sẽ đối phó với Hoàng lão Tà. Được lắm, giết chúng xong tôi sẽ giúp huynh một tay. Cầu Thiên Nhẫn vừa nói cứng vừa xuống tấn, nhưng chợt ông ta có biểu hiện lạ. Ông ta quay người đi vào trong rừng rồi nói vọng lại. Các người chờ ta một chút, ta đau bụng quá, ta đi cầu xong sẽ trở lại ngay. Lão tặc này rõ ràng là đang muốn chạy. Nghe Hoàng Dung nói công với thái độ của Cầu Thiên Nhẫn làm Đông Tà và Tây Độc nửa tin nửa ngờ. Vì lão ta dù gì cũng vang chấn võ lâm với nghệ danh là nhất song thiết trưởng khuynh đảo giang hồ. Sao giờ lại trở thành một lão già vô dụng chưa đấu đã chạy mất dép thế này. Hoàng lão Tà ánh mắt trùng xuống, trong tay áo của ông ta rớt ra một hòn bi nhỏ. Một cái búng tay nhẹ nhàng, đây chính là đạn chỉ thần công, đạn chỉ nhanh như chớp xuyên qua áo choàng của Cầu Thiên Nhẫn. Hai lão Tà nhìn về hướng của Cầu Thiên Nhẫn không chớp mắt, nhưng hồi lâu mà chả thấy Cầu Thiên Nhẫn hừ gì thì cả bọn đoán chắc lão ta không chết thì cũng đã mang tật. Quách Tĩnh thấy vậy thì liền lại gần xem xét tình hình. Nhưng khi đến nơi anh ta hết sức bất ngờ vì cả đám đã bị một chiêu ve sầu thoát xác lừa gạt, chỉ có chiếc áo choàng được ngoắc trên cành, còn Cầu Thiên Nhẫn thì đã cao chạy xa bay từ lúc nào rồi. Lão già đó đã chạy mất tiêu rồi hai bố già ơi. Quách Tĩnh kéo chiếc áo lên cho mọi người xem thì chợt phát hiện một miếng gì đó đen đen rớt ra từ chiếc áo. Cầm thứ đó trên tay Hoàng lão Tà hiểu nhiều biết lắm liền kiến giải ngay. Đây là lệnh bài của thiết trưởng bang chủ. 20 năm trước ông ta cầm lệnh bài này hành tẩu trên giang hồ làm hắc đạo bạch đạo đều kinh sợ vô cùng. Đâu ngờ chủ nhân giờ đây của lệnh bài này lại là một tên vô liêm sỉ. Thiết trưởng lệnh bài này rất thú vị, con cần nó để chơi. Thấy con gái tình nghịch nói lời ngây ngô, Hoàng Dược Sư chợt nhớ đến những trò nghịch ngợm hồi nhỏ của cô ta thì không khỏi bật cười. Nhưng cảm giác vui vẻ này chẳng kéo dài được lâu vì tại ông ta đã nghe ngay được có chuyện không vui. Thì ra âm thanh không vui đó là do lão độc vật gây ra, vừa quay đầu nhìn lại Hoàng lão Tà đã thấy song trường xanh đỏ nhắm vào ông ta bổ tới. Hừ, đánh lén ta ư, không ngờ ngươi cũng thuộc loại hèn hạ như vậy. Hoàng Dược Sư không hề tỏ ra hoảng loạn, lập tức đề khí rồi vung trường đối trưởng với Âu Dương Phong ngay. Âu Dương Phong đánh lén thất bại vội lui giật về sau ngay. Hoàng lão Tà, hai ta rồi cũng sẽ có ngày gặp lại. Nhưng Âu Dương Phong nói một đường lại là một nẻo, hắn ta vừa xoay người giả đò nói lời bỏ đi thì lại tung ngay một trường cực thâm độc về phía Hoàng Dung. Bỉ ổi, thấy Âu Dương Phong không từ thủ đoạn, Hoàng Dược Sư vừa chửi vừa vội vàng nhoài người vung tay ra đỡ đòn cho con gái. Bên này Quách Tĩnh thấy Tây Độc cố tình muốn dập hoa của mình thì cũng điên tiết vung đấm lao lên. Chỉ biết đánh lén là giỏi, không có phong thái của nhất đại tôn sư tí tẹo nào. Hoàng Dược Sư nhanh như mèo rừng đã kịp cản lấy trường của Tây Độc cứu cho con gái yêu một mạng treo đầu sợ bún. Bên này lão độc vật cũng vất vả vung tay còn lại lên đỡ song quyền của Quách Tĩnh. Tiểu tử thối, ngươi dám cản ta sao? Âu Dương Phong bị bố vợ và con rể cùng tập kích thì điên tiết lắm. Ông ta chuyển kình lực từ trường của Hoàng lão Tà sang thuận thế với nội lực của mình, thổ kình chấn Quách Tĩnh bắn ngược ra sau. Nhưng chỉ với một cái lộn nhào, Quách Tĩnh đã đáp xuống nhẹ nhàng không chút khó khăn. Âu Dương Phong mắt thấy tình hình có vẻ bất lợi thì lập tức tính sang đường khác. Hảo tiểu tử, mới mấy ngày không gặp mà công lực đã tiến bộ lên thêm không ít. Hoàng Dược Sư, cha con ngươi lâu ngày mới gặp nhau, ta không làm phiền gia đình các ngươi sum họp nữa, bái bai. Nói rồi Âu Dương Phong lộn người phóng đi gấp, nhưng lão ta không quên dẫm đạp vài cái lên đầu Lục Quái cho bớt tức. Ông ta biết khó mà thắng được Đông Tà, lại còn 8 người hỗ trợ thì ở lại thất bại nên phóng nhanh vào rừng lùi gấp. Hừ, ta có không muốn mang tiếng ỷ đông hiếp ít, sau này ta sẽ tìm hắn tính toán sổ sách.
Tây Độc biến đi thì Quách Tĩnh liền cùng Lục Quái cởi trói cho bọn Hoa Tranh, Đả Lôi, hai bên gặp nhau thì mới biết việc Dương Khang đặt điều nói Quách Tĩnh đã chết mất xác là bịa đặt, thì ra Dương Khang và Nhị Cái đi cùng đám Đả Lôi đến Nhạc Châu mới chia ra đường ai nấy đi. Bọn Đả Lôi vốn dĩ là đi về phương Bắc, nhưng trên đường gặp đôi Bạch Điêu, chả hiểu kiểu gì chúng lại dẫn bọn họ đi về phía Nam, làm bọn họ bị Cầu Thiên Nhẫn và Âu Dương Phong tóm cổ. Quách Tĩnh nghe vậy liền biết ngay sự tình. Nhất định là Song Điêu đã phát hiện ra Tiểu Hồng Mã, vì thế nó dẫn mọi người đi về phía Nam, không ngờ suýt nữa thì hại mọi người xanh cỏ. Thấy Quách Tĩnh và Lục Quái nói chuyện tiêu tít với người lạ, Hoàng Dược Sư liền hỏi Hoàng Dung. Dung nhi, cô gái ngoại bang kia là ai mà nhìn ngọt nước thế? Là thê tử chưa cưới của Tĩnh ca ca. Nghe Hoàng Dung nói vậy mà nhìn sang thì đôi trẻ lại còn tay trong tay, làm Hoàng Dược Sư lập tức nổi cơn thịnh nộ. Xú tiểu tử, tặc nữ nhân, ta phải đăng xuất cả hai đứa tụi bây, con gái ta đâu thể nào mà chịu nhục như vậy được. Thấy ông già có biểu hiện tăng động, Hoàng Dung vội vã can ngăn. Cha bình tĩnh đi, Tĩnh ca ca rất chân thành với con hiểu huynh ấy mà. Được, này tên tiểu tử kia, hôm nay ta ở đây, người thân của nữ tử ngoại tộc và Lục vị sư phụ ngươi cũng ở đây, ngươi phải nói cho rõ ràng mọi chuyện đi. Nghe Hoàng lão tà la lối như vậy làm Quách Tĩnh giật bắn cả người, thấy Quách Tĩnh quay đầu nhìn mình, Hoàng lão tà liền nói tiếp. Ngươi muốn lấy là con gái ta hay cô gái kia? Bị Hoàng Dược Sư bư xê hỏi làm Quách Tĩnh trong lòng hoang mang rối bời, nhất thời không biết nói sao cho chọn cả đôi đường. Tuy nói hôn ước là quyết định của Thành Cát Tư Hãn, nhưng lẽ nào chỉ vì mấy câu đãi bôi của người ngoài mà ta phải chia tay Dung nhi sao? Đả Lôi và Chu Thông xì xầm với nhau thì anh ta đã hiểu được ý của Hoàng Dược Sư, nhìn sang quan sát thấy Quách Tĩnh lấp la lấp lửng kén cá chọn canh thì cảm thấy rất phẫn nộ, anh ta liền thò tay lên lấy một cây tên rồi nói với Quách Tĩnh. Huynh đệ Quách Tĩnh, đã là nam tử Hán tung hoành thiên hạ thì hành sự phải nhất ngôn, huynh vô tình với muội tử của ta cũng là con gái của Thành Cát Tư Hãn, bọn ta sao phải chờ ân huệ từ huynh, tình nghĩa huynh đệ của chúng ta đoạn tuyệt từ đây. Nói lời gay gắt xong thì Đả Lôi liền bẻ gãy đôi mũi tên, lời nói đi đôi với hành động này thể hiện sự đoạn tuyệt giao tình của tộc người Mông Cổ. Quách Tĩnh tai nghe mắt thấy như vậy thì cũng chẳng còn biết nói sao, vì con tim và lý trí của anh ta lúc này đang cực kỳ mâu thuẫn. Chúng ta ân oán phân minh, mẫu thân huynh ở Đại Mạc ta sẽ phụng dưỡng, nếu huynh muốn đón bà ấy về phương Nam thì ta sẽ phái người hộ tống, tuyệt đối cam đoan không để xảy ra chuyện gì sơ suất. Những lời này của Đả Lôi như từng nhát búa đập phành phành vào tâm can của Quách Tĩnh, những hình ảnh và kỷ niệm trên thảo nguyên Đại Mạc tràn về làm anh ta phải mở miệng nói năng chứ không thể im mãi. Hoàng đảo chủ, Lục vị sư phụ, huynh đệ Đả Lôi, Quách Tĩnh này không phải là kẻ bất nghĩa nói lời rồi lại nuốt lời, con sẽ phải thành hôn với Hoa Tranh công chúa. Một lời này của Quách Tĩnh vừa phun ra thì bầu không khí lập tức chia làm hai nửa. To be continued.